Thứ bảy từng 4 mùa chay, Đấng Kitô mà lại xuất thân từ Galilee sao? Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Gioan chương 7 từ câu 40 đến câu 53. Khi ấy, Đức Giêsu giảng dạy tại đền thờ Jerusalem. Trong dân chúng, có những người nghe các lời của Đức Giêsu thì nói: ông này thật là vị ngôn sứ. Kẻ khác rằng: ông này là Đấng Kitô. Nhưng có kẻ lại nói: Đấng Kitô mà lại xuất thân từ Galilee sao? Nào Kinh Thánh đã chẳng nói Đấng Kitô xuất thân từ dòng dõi vua David và từ Bê-lem, làng của vua David sao? Vậy vì người mà dân chúng đâm ra chia rẽ, một số trong họ muốn bắt người, nhưng chẳng ai ra tay bắt. Các vệ binh trở về với các thượng tế và người Pha-ri-sêu. Họ liền hỏi chúng: tại sao các anh không điều ông ấy về đây? Các vệ binh trả lời: xưa nay chưa hề có ai nói năng như người ấy. Người Pha-ri-sêu liền nói với chúng: cả các anh nữa, các anh cũng bị mê hoặc rồi sao? Trong hàng ngũ thủ lãnh hay trong giới Pha-ri-sêu đã có một ai tin vào tên ấy đâu. Còn bọn dân đen này, thứ người không biết lề luật, đúng là quân bị nguyền rủa. Trong nhóm Pha-ri-sêu có một người tên là Nicô-đê-mô, trước đây đã đến gặp Đức Giêsu. Ông nói với họ: lời luật của chúng ta có cho phép kết án ai, trước khi nghe người ấy và biết người ấy làm gì không? Họ đáp: cả ông nữa. Ông cũng là người Galilee sao? Ông cứ nghiên cứu rồi sẽ thấy không một ngôn sứ nào xuất thân từ Galilee. Sau đó ai nấy trở về nhà mình. Đó là lời Chúa. Xin cảm ơn cộng đoàn đã lắng nghe.